We don't belong. Making ladders out of cowboy sheets. We will be gone. While we're counting stars, they're counting sheep. Peter, all your breath, don't make a sound. Just keep running and keep running and keep running. Heads with 10 feet off the ground. Just keep running and keep running. Keep running, keep running. Đầu tiên thì cảm ơn Vietmark đã tổ chức chương trình cho Hoàng Ánh Dương Group với 4 nhãn hiệu là Hoàng Ánh Dương, Kim Sa, Minh Hoàng và Milem. Thì qua các hoạt động về team building thì đã gắn kết các thành viên trong đội nhóm nhiều hơn, cũng tăng nâng cao tinh thần đoàn kết, cũng là giá trị cốt lõi của Hoàng Ánh Dương Group. Và mong muốn là sẽ qua các năm sẽ có những cái chương trình như vậy để những thành viên cũng như gia đình trong công ty sẽ hiểu rõ được nhau hơn. Dịp lễ Dỗ Tổ Hùng Vương là tổ chức công ty Hoàng Anh Dương, Milem, Minh Hoàng và Kim Sa tổ chức một cái bữa du lịch đi Đà Lạt. Và chúng ta, cái mục đích của chúng ta là cái kỷ niệm 15 năm thành lập công ty Hoàng Anh Dương. Sau đó chúng ta tổ chức để mục đích là gắn kết tất cả các cái anh em trong công ty qua một 15 năm chúng ta hoạt động. Hôm nay là cái thời khắc mà chúng ta đánh dấu cái sự phát triển vượt bậc của công ty về doanh số cũng như là về cái sự đoàn kết của tất cả các anh em công ty, như cái câu slogan chúng ta đã ghi trên áo của mọi người. Chính cái sự đoàn kết đó nó sẽ tạo ra cái sự thành công hiện tại và trong tương lai. Đại diện ban giám đốc công ty cũng chúc sức khỏe tất cả các anh em trong công ty, chúc mọi thành viên từ trong ban giám đốc rồi các khoa, các phòng, ban để có được sức khỏe, có được sự gắn kết với nhau trong công việc để tạo ra một sức mạnh để hướng tới tương lai, vượt qua tất cả những khó khăn, thử thách trong bước đường kinh doanh. We gonna ride, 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 ride till we fall. They say we got no future at all.
They wanna kiki keep us out, can't hold us down anymore. We gonna ride, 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 ride till we fall. When we hit the bottom, nothing gonna stop us. Climb to the top with you.